đi càng. À không được đụng vô nha con, đứng dòm thôi chứ không được đụng vô nha. À, à. Bên kia có mấy chị chơi nữa kìa. Vô con vô gặp mé kìa, sát mé luôn. À vô gặp mé kìa, đi cái hàng bông kìa, có hàng bông kìa không chịu. À vô hàng bông kìa, hàng bông đẹp kìa. À dịnh đi, à dịnh đi bố chụp hình nha. À đưa mẹ cầm đi. Rồi. À bố chụp hình này nha. À. À đứng đứng lại cho bố chụp hình nè. Xem mặt đây. Nhìn bố chụp được chứ. Rồi. Thôi, mua tô hả? Thôi đi về nè, đi ra xe về nè con. Đi, đi xe, đi lại xe về. Thôi lại mẹ nha, bố đi lấy xe nha. Xe. Thôi đi về, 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 về. Trời ơi, đứng ngập gió lại nhìn nó mắc cười lắm. Rồi, cắt bóng tay đi. Cắt đi, cắt bóng tay đi, bố quay clip nè. Gái bố giỏi mà. Đi, nhanh. Đi, quay clip nè. Đi. Em quay clip đi. Cắt bóng tay đi, bố quay clip nè. Đâu bóng tay, đâu bố xem coi. Đâu, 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 đưa bóng tay ra rồi, bố xem coi. À cắt rồi hả? À cắt rồi thôi có gì đâu. Trời ơi. Còn có thiếu ngón nào không? Hả? Rồi. Có thiếu ngón nào không? Rồi. Có thiếu ngón tay nào không? Rồi. Không có thiếu hả? Ở đâu đâu bố xem coi, đâu bố xem mà đủ không? Đâu đi mới đủ không? Đủ. Đủ hả? Đủ mà khóc vậy. Có bị chảy máu không? Chảy máu không? Có bị chảy máu không? Không luôn hả? Ăn vậy thôi khóc cái gì? Trời ơi, cắt con trời nha. Sao vậy? Cắt con giò đi. Cắt rồi. Cắt rồi hả? Ừ. À. Cắt rồi sao không? Ừ. Không hả? Không mà khóc cái gì? Nhóc nhéo mà bố bạn nhóc nhéo. Vậy mà cũng khóc nữa chứ. Có ai đâu mà khóc? Nhà thì
hôm nay đi mặc đi lễ mặc bộ này đẹp lắm này bố. À. Ừ. Đẹp thế. Chưa có đi lễ không con? Hả sao? Hả? Cột tóc hả? À siêu kêu chị Xuyến cột tóc đi đi lễ nha. Tắm nữa. À tắm đi chứ, tắm xong rồi mới cột tóc đi lễ mà. Ép điệu à. Ồ. Ép điệu à. Ồ. Cột bông má nè. Ồ. Ơi dám đâu vậy cho đi, cho đá hay mà. Cho cá ăn mà móc tay mình đem cá đó thằng ăn rồi. Ừ, đưa cho cá ăn phải móng tay phải sạch kìa. Móng tay giờ qua cá đâu ăn nào, cá nó chê thúi. Hai con đi tắm đi nha. Móng tay mà khóc thế không? Cắt tạm tạm mà đi làm được. Mình đi thúi.